Chúng ta đều được nghe đi nghe lại, photon bản chất hạt của ánh sáng không có khối lượng đúng không? Nó được coi như là một sự thật cơ bản trong vật lý. Nhưng mà làm sao chúng ta biết điều đó? Ai đó đã cân những hạt photon này và thấy nó chỉ về số 0? Hay đó chỉ là một điều mà chúng ta mặc định phải chấp nhận? Và nếu thật như vậy á, thì tại sao vũ trụ lại sắp đặt cho photon không có khối lượng? Nếu không tồn tại khối lượng á, thì năng lượng của photon từ đâu ra? Có thể bạn đang nghĩ là tại vì photon di chuyển với tốc độ ánh sáng nên nó buộc phải không có khối lượng. Cái logic đó thực sự chặt chẽ không? Hay đó chỉ là một hệ quả thuận tiện của các phương trình cho thuyết tương đối hoạt động trơn tru mà thôi? Các nhà vật lý có thực sự đo được con số không tròn chỉnh đó? Hay họ chỉ đơn giản là không tìm thấy bằng chứng nào cho thấy photon có khối lượng và quyết định là photon không nên có khối lượng? Liệu là cái sự không có khối lượng này có phải là một chân lý hay chỉ là giới hạn kiến thức của con người mà thôi? Trong video này chúng ta sẽ không chỉ chấp nhận câu trả lời sẵn có, mà mình sẽ cùng nhau lật lại vấn đề và tìm hiểu xem bằng chứng thực sự cho việc photon không có khối lượng là gì. Các nhà khoa học đã cố gắng tóm lấy dấu vết của nó như thế nào, và tại sao cái việc nó có hay không có dù chỉ một chút xíu khối lượng lại quan trọng đến như vậy. Cuối cùng quan trọng hơn, vũ trụ mà chúng ta đang sống sẽ ra sao nếu photon thực sự có khối lượng? Cùng tìm hiểu trong video hôm nay nha. Hãy giúp mình một lượt thích, nhấn chia sẻ và đăng ký Thư viện nhỏ nha. Cảm ơn các bạn. Đầu tiên các bạn cần hiểu lý do tại sao các nhà khoa học lại khăng khăng khẳng định rằng photon không có khối lượng. Cái câu trả lời nằm ở thuyết tương đối hẹp của Einstein. Một trong những khám phá vĩ đại nhất của ông là mối liên hệ giữa năng lượng E, động lượng B và khối lượng nghĩ M0 của một vật thể, được gói gọn trong phương trình nổi tiếng, dù có hơi khác cái dạng mà bạn thường thấy. Ở đây C chính là tốc độ ánh sáng trong chân không có giá trị gần bằng 300 triệu mét trên giây. Đây chính là giới hạn tốc độ tối đa của vũ trụ. Có một câu hỏi rất hay là tại sao vũ trụ chúng ta lại tồn tại cái giới hạn này? Tại sao tốc độ ánh sáng không thể vô hạn được? Xem thêm bên dưới phần mô tả nha. Trở lại với video chúng ta biết photon chính là hạt của ánh sáng và nó di chuyển với tốc độ ánh sáng C. Bây giờ chúng ta thử 2V bằng C vào các phương trình của thuyết tương đối Cái điều kỳ diệu xảy ra là để một vật có thể di chuyển với tốc độ ánh sáng C cái khối lượng nghĩ của nó bắt buộc phải bằng 0. Nếu nó có dù chỉ một chút khối lượng nghĩ thôi nó sẽ cần năng lượng vô hạn để đạt tới tốc độ ánh sáng. Cái điều này dĩ nhiên là không thể rồi. Tức là ở đây E sẽ trở nên vô hạn nếu M khác 0, dù chỉ là khác một chút thôi. Giống như là bạn không thể nào đạp một chiếc xe đạp nặng trịch lên tốc độ của máy bay phản lực được. Chỉ là ở đây vấn đề nó còn bất khả thi hơn rất nhiều. Vậy nên theo Einstein, photon không có khối lượng nghĩ, đơn giản vì nó di chuyển với tốc độ ánh sáng. Mà khoan, có thể bạn đang nghĩ ủa nếu như khối lượng nghĩ của một vật là M0 bằng 0, mà mình hay nghe nói E bằng mc bình, vậy chẳng lẽ cái năng lượng E của photon cũng bằng 0 luôn à? Thế thì năng lượng ánh sáng đến từ đâu? Đây là một điểm rất hay và dễ gây nhầm lẫn. Cái công thức E bằng mc bình mà chúng ta thường gặp thực ra là trường hợp đặc biệt. Nó mô tả năng lượng nghĩ của một vật có khối lượng. Cái phương trình đầy đủ mà chúng ta vừa xem xét, tức là E bình phương bằng BC tất cả bình cộng MC bình tất cả bình, mới là bức tranh toàn cảnh. Bây giờ hãy áp dụng lại cho photon. Chúng ta đã biết khối lượng nghĩ M0 bằng 0. Vậy thì cái số hạng MC bình tất cả bình trong phương trình kia cũng bằng 0 luôn. Cái phương trình bây giờ chỉ còn là E bình bằng BC tất cả bình thôi, tức là E sẽ bằng BC. Cái điều này nó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là năng lượng E của photon không đến từ khối lượng nghĩ, mà nó đến từ động lượng B của photon. Một hạt không có khối lượng nghĩ vẫn có thể mang năng lượng nếu nó có động lượng và đang chuyển động. Còn một cách khác để hiểu năng lượng photon đến từ đâu đó chính là nhìn từ góc độ lượng tử. Theo Max Planck năng lượng của một photon tỷ lệ thuận với tần số của ánh sáng đó, tức là E bằng Hf, với H là hằng số Planck. Ánh sáng có tần số càng cao như là ánh sáng tím hay là tia X thì photon của nó càng mang nhiều năng lượng. Ánh sáng có tần số thấp hơn như là ánh sáng đỏ hay sóng radio thì photon mang ít năng lượng hơn. Nói cách khác năng lượng của ánh sáng được mã hóa trong chính tần số dao động của nó, chứ không phải trong khối lượng nghĩ của hạt photon. Vì vậy M0 bằng 0 không có nghĩa là E bằng 0 đối với photon đâu nha. Năng lượng của nó hoàn toàn có thật và đến từ động lượng cũng như tần số của nó. Theo lý thuyết thì nói vậy, nhưng mà các nhà khoa học không bao giờ chỉ tin vào lý thuyết thôi. Họ luôn muốn kiểm chứng bằng thực nghiệm. Vậy liệu chúng ta có thực sự đo được khối lượng của photon bằng 0 hay không? Đây là lúc mọi thứ trở nên thú vị và nghe cực kỳ phức tạp. Vấn đề là bạn không thể đặt một photon lên bàn cân và đọc con số trên đó được. Các phép đo khối lượng photon đều là gián tiếp. Chúng ta tìm kiếm những hiệu ứng cực kỳ nhỏ mà một photon có khối lượng, dù là rất nhỏ, có thể gây ra cho thế giới xung quanh. Và cái kết quả là gì? Sau tất cả rất nhiều thí nghiệm tinh vi các nhà vật lý vẫn chưa tìm thấy bất kỳ bằng chứng nào cho thấy photon có khối lượng. Tuy nhiên
Khoa học sẽ không bao giờ nói là không bao giờ. Thay vì kết luận khối lượng photon chắc chắn bằng không á, họ đặt ra một giới hạn trên. Tức là nếu photon mà có khối lượng đi nữa thì nó phải nhỏ hơn một con số nhất định nào đó. Và cái khối lượng đó thực sự sẽ khiến bạn sửng sốt. Giới hạn trên tốt nhất hiện nay cho khối lượng photon á, là nhỏ hơn 10 mũ trừ 18 electron volt trên C bình phương. Các bạn lưu ý á, là giới hạn này tồn tại là do chính phép đo của chúng ta, chứ không phải là chúng ta đang nói về khối lượng của photon. Để dễ hình dung con số này nhỏ đến mức nào nha. 10 mũ trừ 18 electron volt trên C bình phương á, tương đương với khoảng 1,8 nhân 10 mũ trừ 54 kg. Nó nhẹ hơn khối lượng của một electron tới hơn 1 tỷ lần. Nó còn nhẹ hơn cả hạt neutrino vốn đã nổi tiếng là siêu nhẹ rồi. Nói cách khác á, nó nhỏ đến mức gần như không thể tưởng tượng nổi. Vậy nên á, dù chúng ta không thể khẳng định 100% photon không có khối lượng, nhưng mà thực nghiệm cho thấy nếu có, nó cũng cực kỳ nhỏ. Vậy thì làm thế nào mà các nhà khoa học lại có thể săn lùng được dấu vết của một thứ nhỏ bé đến như vậy? Thì họ đã sử dụng một phương pháp cực kỳ thông minh và tinh vi cả trong phòng thí nghiệm lẫn ngoài vũ trụ bao la. Một cách là kiểm tra lại các định luật điện từ cổ điển ở độ chính xác cực kỳ cao. Ví dụ như định luật Coulomb nói rằng lực hút hoặc đẩy giữa hai điện tích giảm theo bình phương của khoảng cách, tức là 1/r bình phương. Nếu photon tức là hạt truyền lực điện từ có khối lượng lực này sẽ suy giảm nhanh hơn một chút ở khoảng cách xa. Các nhà khoa học dùng những thiết bị siêu nhạy để tìm kiếm độ lệch cực nhỏ này, nhưng mà cho đến nay thì vẫn chưa thấy gì cả. Một phương pháp khác và là một trong những phương pháp cho kết quả chặt chẽ nhất đến từ việc quan sát vũ trụ. Hãy nghĩ về việc từ trường của các hành tinh khổng lồ như là sao Mộc, hay thậm chí là từ trường trải rộng khắp các thiên hà. Nếu photon có khối lượng, tương tác điện từ sẽ chỉ có tầm ảnh hưởng hữu hạn mà thôi, giống như lực hạt nhân vậy. Điều đó có nghĩa là các từ trường quy mô lớn như vậy không thể nào tồn tại được. Nhưng mà trên thực tế là chúng có tồn tại. Dữ liệu từ các tàu vũ trụ như là Voyager hay dữ liệu từ quan sát thiên văn vô tuyến đã xác nhận sự tồn tại của các từ trường khổng lồ này. Qua đó đặt ra giới hạn rất chặt chẽ cho khối lượng của photon. Nó phải cực nhỏ để lực điện từ có thể vươn xa đến như vậy. Còn một cách khác nữa là dựa vào tốc độ ánh sáng. Nếu như photon có khối lượng tốc độ ánh sáng trong chân không sẽ không còn là hằng số c nữa, mà nó sẽ phụ thuộc vào năng lượng hay là tần số của photon đó. Khi đó thì cái ánh sáng xanh có năng lượng cao hơn sẽ đi nhanh hơn ánh sáng đỏ, có năng lượng thấp hơn một chút xíu. Vậy thì chuyện gì xảy ra? Hãy tưởng tượng là có một vụ nổ cực mạnh ở một thiên hà xa xôi nào đó, phát ra đủ loại ánh sáng cùng một lúc. Nếu mà tốc độ ánh sáng phụ thuộc vào tần số của nó, thì khi các tín hiệu này đến trái đất sau hàng tỷ năm di chuyển ánh sáng xanh hoặc là sóng radio tần số cao sẽ đến trước ánh sáng đỏ hoặc tần số thấp hơn một khoảng thời gian nhỏ. Các nhà thiên văn học đã tìm kiếm hiệu ứng tán sắc chân không này rất kỹ trong các tín hiệu điện từ và các nguồn vũ trụ xa xôi khác. Và đón xem, họ hầu như không thấy được sự chênh lệch thời gian nào đáng kể. Điều này lại càng củng cố thêm rằng khối lượng photon phải cực kỳ nhỏ. Mà nhân tiện nếu bạn thấy những thông tin này hữu ích thì đừng quên nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo nha. Cảm ơn các bạn. Giờ thì quay lại với câu hỏi cốt lõi là điều gì sẽ xảy ra nếu bất chấp tất cả những thứ đó, photon thực sự có một khối lượng nhỏ xíu nào đó. Vũ trụ của chúng ta sẽ thay đổi như thế nào? Đây là lúc mọi thứ trở nên thực sự kỳ lạ và là lý do chính khiến các nhà vật lý quả quyết rằng photon không nên có khối lượng. Đầu tiên như chúng ta vừa nói, tốc độ ánh sáng sẽ không còn là hằng số vũ trụ nữa. Nó sẽ phụ thuộc vào tần số. Ánh sáng xanh sẽ đi nhanh hơn ánh sáng đỏ. Điều này không chỉ phá vỡ một nguyên lý nền tảng của Higgs tương đối mà còn gây ra những hậu quả trực quan mà có thể nhìn thấy bằng mắt thường được. Hãy tưởng tượng là bạn đang nhìn một thiên hà xa xôi qua kính thiên văn thì thay vì thấy một hình ảnh sắc nét, bạn có thể thấy nó bị nhòe màu theo thời gian, vì các màu sắc khác nhau đến mắt bạn vào những thời điểm khác nhau. Bạn thử nghĩ xem làm sao chúng ta có thể dò đài radio nếu tốc độ ánh sáng thay đổi tùy theo tần số của đài mà bạn muốn nghe. Thứ hai là một photon có khối lượng sẽ không còn là một hạt ổn định vĩnh cửu nữa. Về mặt lý thuyết nó có thể phân rã thành các hạt nhẹ hơn, ví dụ như một cặp neutrino và phản neutrino chẳng hạn. Tất nhiên với khối lượng cực nhỏ như giới hạn trên hiện tại, thời gian sống của photon sẽ dài hơn tuổi của vũ trụ rất nhiều lần. Nhưng mà về nguyên tắc, nó không còn bất tử nữa. Bản chất cơ bản của ánh sáng đã thay đổi. Cuối cùng những hệ lụy đối với vũ trụ học là vô cùng lớn. Khối lượng photon có thể ảnh hưởng đến cách vũ trụ giãn nở, đến bức xạ nền vi sóng của vũ trụ, tiếng vọng của vụ nổ lớn, đến sự hình thành của các thiên hà và đến sự tồn tại bền vững của các từ trường khổng lồ mà chúng ta quan sát được. Cái mô hình vũ trụ học chuẩn mà chúng ta đang sử dụng mô hình hoạt động cực kỳ tốt trong việc giải thích các quan sát, lại được xây dựng trên nền tảng rằng photon không có khối lượng. Nếu mà cái điều đó sai thì rất nhiều mảnh ghép trong bức tranh lớn về vũ trụ của chúng ta không còn khớp nữa. Đó là lý do tại sao khi đối mặt với tất cả những vấn đề này,
Cộng đồng vật lý lại có xu hướng rất mạnh mẽ tin rằng photon thực sự không có khối lượng nghỉ. Nó không chỉ phù hợp về mặt lý thuyết một cách đẹp đẽ mà còn giữ cho vũ trụ của chúng ta hoạt động một cách hợp lý nữa. Tóm lại thì tốt nhất là photon không nên có khối lượng. Đến cuối video thì chúng ta hãy cùng nhau thảo luận trong phần comment bên dưới nha. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích thì hãy cho Thuật Toán YouTube biết bằng cách thích và đăng ký Thư viện nhỏ nha. Đừng quên rung cái chuông nữa. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới.